future is here. There are so many good things about Finland, but the thing that I'm the most proud of is our fantastic education. What is Finnish high school like? Well, it's all fun and games. No, but seriously, high school was the best time of my life. I didn't personally have a lot of homework or I didn't have to study that much. I was focusing on doing the things that I really loved. And all the teachers and all the parents were super supportive all the time. Those were the best days of my life. I believe international experiences are the most valuable that you can get. When I was young, I traveled all over the world and it was amazing. I came to Finland as a student and I fell in love with the country. I decided to stay and build my life here in Finland. Now I am an entrepreneur. It's been a very interesting journey for me here in Finland. Coming from a small village in Vietnam, I had very little understanding about the outside world, and my parents, they were very worried about me living abroad, but I decided to go. Finland has been an eye-opening experience that I wish many more international students have the opportunity to try. I had the chance to visit cities and schools in Finland, and I was impressed with their way of evidence-based teaching and learning, which focus on improving the strength and practical skills of students. Therefore, I would like to bring more Vietnamese closer to this high-quality education system through the enhancing bilateral education cooperation between Vietnam and Finland, not only at university level as the usual way, but also at high school and vocational levels. Peter, as you may know, every year many Vietnamese students choose to study high school abroad in many countries all over the world. I was wondering why Finland has not been a study destination for them. Even Finland has a world's best education and a good environment for living and study. This is really like a massive wake-up call for us here in Finland, actually for the whole Finest Bay area. Yeah, that's why we definitely need international students in Finland. And that's why we decided that we have to build this Finest Future program. Students study the Finnish language in their home country. They apply to the finest high schools here in Finland, they get accepted, and then come and study here. We have Finnish teachers to ensure the quality of teaching and get the students to the level that they need. We also prepare students with the skills that they need for their life in Finland. We'll start from the very beginning, and then in 1.5 months, the students will reach A1.2, and it will be tested with an exam. After 5 months, the students will reach B1, and they will apply to the Finnish high school. And then, once they get accepted to the Finnish high school of their choice, they will start the integration program. In Finland, we have about 380 high schools. They're all providing fantastic education, all equal. So that means that the best high school for you is the one that is the closest to your home. Here in Finland, we offer very good education, and the education is free for all students. High school consists of 150 credits, and high school can be completed in 2 to 4 years. At the end of the studies, there are the final tests that we call matriculation examination, and by taking part of that final tests, you can apply to the university or the polytechnics. Studying in high school gives one very good position to study also in higher level, and
We also have some best universities in the world here in Finland, and international students can study in university for free in Finnish or in Swedish, regardless of their nationality. International students are very warmly welcome, and we treat all students equally. Our city always welcomes for international students and talents. This will be your new home. Coming to our small and cozy town, I'm sure you can make easily new friends and build up strong relationships. I promise that you will get lots of support from our community for your everyday life activities and also at the school. In Finland, the public transportation connections are very good, so you can easily visit nearby cities whenever you want. So, welcome to Finland and Salo. Very warmly welcome in Finland. Welcome to Finland. Your finest future Starts Here. MC Phương Anh xin gửi lời chào mừng các quý vị phụ huynh đang theo dõi chương trình tọa đàm trực tuyến Du học Phần Lan, ước mơ trong tầm tay của hệ thống giáo dục tân thời đại ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, giáo dục Phần Lan cho đến nay chắc hẳn không còn quá xa lạ với các cha mẹ và các con học sinh, bởi Phần Lan nổi tiếng là quốc gia được xếp hạng hạnh phúc nhất thế giới. Trong nhiều năm liền, một trong những yếu tố tạo nên giá trị hạnh phúc của Phần Lan đó là nền giáo dục được đánh giá là ưu việt, hiện đại nhất thế giới. Điều này còn được minh chứng khi Phần Lan có 6 trường đại học nằm trong top 500 trường đại học tốt nhất thế giới trên bảng xếp hạng của The Times Higher Education năm 2020. Thành lập vào tháng 1 năm 2018, hệ sinh thái giáo dục tân thời đại gồm hệ thống trường tân thời đại, hệ thống trường liên kết tân thời đại, trung tâm đào tạo và chuyển giao công nghệ, câu lạc bộ phi hành gia tương lai FAPC, trung tâm trải nghiệm giáo dục và trung tâm tư vấn du học. Tháng 5 năm 2021, hệ thống giáo dục tân thời đại hợp tác chính thức cùng Finance Future Phần Lan nhằm triển khai dự án du học bậc trung học phổ thông miễn phí tại Phần Lan tới học sinh Việt Nam. Dự án du học Phần Lan được Finance Future khởi xướng với mong muốn mang cơ hội trải nghiệm giáo dục Phần Lan ưu việt cho các em học sinh, đồng thời giúp các em học sinh tiếp cận với nền giáo dục tiên tiến bậc nhất trên thế giới với chi phí hợp lý. Và với mong muốn lan tỏa những giá trị tốt đẹp của chương trình du học bậc trung học phổ thông tại Phần Lan tới đông đảo học sinh và cha mẹ học sinh tại Việt Nam, hệ thống giáo dục tân thời đại kết hợp với Finance Future tổ chức buổi tọa đàm Du học Phần Lan, ước mơ trong tầm tay. Tham gia chia sẻ tại buổi tọa đàm ngày hôm nay, xin trân trọng giới thiệu ngài Peter Westerbacka, chủ tịch, nhà sáng lập Fan Academy và Finance Future, một trong 100 nhân vật có tầm ảnh hưởng trên thế giới năm 2011 do tạp chí Times bình chọn, và ông cũng là người có nhiều hoạt động truyền lửa cho hoạt động khởi nghiệp của học sinh sinh viên trên khắp thế giới. So, Mr. Peter Westerbacka, chairman and founder of Fan Academy and Finance Future. Mr. Peter Westerbacka was selected by the American magazine Times for its list of the 100 most influential people in the world in 2011. Hi, Peter. Hi, Peter. Can you hear me? I can hear you. Sorry.
Và tôi xin trân trọng giới thiệu ông Thomas Can you hear me now? Tilikainen. No, it's okay. Yes. Okay. Let me see. Okay, is it better now? Yes. Okay, yeah, cool. Please. Very good. Hey, so great to be here. So I'm Peter, and yeah, I mean we are known for having very good education here in Finland, and that is also a reason why we started Finest Future. So it would be unfair not to share this fantastic education that we can offer here in Finland, starting from kindergarten all the way to high school and university. And if you look at Finland, we're a very small country, but we have been very, very successful creating successful products like Linux, MySQL, Angry Birds, Nokia is from Finland as well. So only 5.5 million people, but many, many success stories. And I think the reason for this is that we have fantastic education. And we have fantastic education, not just for a few people, but for all. So we decided very, very early to offer fantastic education for everybody, every single Finn here in Finland. And we have very few national resources. So for us, it was obvious from the beginning that the most important resource here in Finland are the people. But I think that this is also true in Vietnam, that the most important resource that you have in Vietnam are, of course, the fantastic Vietnamese people. And what we... Yes, Peter. You want to translate, actually, so yeah. Yes. Okay. Xin chào tất cả mọi người, tôi là Peter. Và lý do vì sao mà chúng tôi mong muốn đưa cái chương trình của Finest Future đến với các bạn ở Việt Nam, vì với lý do như là Phần Lan là một quốc gia hạnh phúc nhất và thần tinh, và với cái nền giáo dục tốt như vậy thì sẽ thật là không công bằng nếu như chúng ta không mang cái nền giáo dục này tiếp cận gần hơn đến cho các bạn học sinh Việt Nam. Và ngoài ra như các bạn cũng đã thấy thì ở tại Phần Lan chúng tôi đã có rất là nhiều những cái câu chuyện và những cái sản phẩm thành công như là Nokia, trò chơi Angry Birds và rất là nhiều những cái công ty khác. Với chỉ có dân số là 5,5 triệu dân thôi, nhưng mà đã có rất là nhiều những cái câu chuyện thành công, và tôi nghĩ là cái nền tảng cho cái sự thành công đó chính là cái nền giáo dục cho tất cả mọi người từ bậc mẫu giáo cho đến đại học. Và chúng tôi mong muốn là mang cái nền giáo dục này đến với tất cả người dân ở Phần Lan. Và ở tại Phần Lan á, thì chúng tôi cũng tự thấy là cái nguồn tài nguyên quan trọng nhất chính là con người. Tôi nghĩ điều này cũng hoàn toàn đúng ở tại Việt Nam. Đó, con người chính là cái nguồn tài nguyên lớn nhất của một đất nước. Very good. Do you want to introduce the others as well? Yes. Thank you, Mr. Peter, for your sharing and the meaningful program you and Finest Future have brought to us. Và ngày hôm nay thì cũng thật là ngẫu nhiên khi cũng là ngày sinh nhật của ngài Peter, và thay mặt hệ thống thì tôi xin gửi lời chúc mừng sinh nhật đến ngài và chúc ngài sẽ luôn khỏe mạnh, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. So we are so glad to have you, Mr. Peter Westerbacher, in our webinar today. That is such a coincidence. We already know today's your birthday, so therefore we would like to wish you to stay healthy, be happy, and be successful in your life. Hey, thank you so much. Thank you. Và tôi xin trân trọng giới thiệu ông Thomas Tilikainen, giám đốc vận hành, nhà đồng sáng lập Finest Future. Mr. Thomas Tilikainen, COO, co-founder of Finest Future. Yes, hello everyone. Good evening from Ho Chi Minh City in Vietnam. So glad to be here. Been living in Vietnam for 8 months now, and I have to say I love it here. And you'll be hearing a lot more about me and from me during this webinar. So good evening to everyone. Xin chào tất cả mọi người, xin lời chào đến tất cả mọi người từ thành phố Hồ Chí Minh. Rất vui là tôi đã đến Việt Nam và ở tại đây được 6 tháng, và tôi rất là thích cái cuộc sống ở tại Việt Nam, và các bạn sẽ được nghe tôi chia sẻ rất là nhiều trong suốt cái buổi webinar ngày hôm nay. Thank you, Thomas. Tôi xin trân trọng giới thiệu bà Đào Thị Thu Thảo, Phó Tổng Giám đốc Hệ thống Giáo dục Tân Thời Đại. Vâng, trước hết thì xin gửi lời chào tới ngài Peter Westerbacher và
Xin chào Thomas, xin chào Uyên Trần và đặc biệt là xin gửi lời chào tới tất cả các quý cha mẹ và các con học sinh đang tham gia tọa đàm du học Phần Lan ước mơ trong tầm tay ngày hôm nay, và hy vọng rằng là trong buổi tọa đàm này các cha mẹ và các con học sinh sẽ có những thông tin rất là hữu ích trong cái chặng đường tìm hiểu về giáo dục Phần Lan của mình. Bà Đào Thị Thu Thủy, phụ huynh du học sinh Dương Đức Anh khóa 2021, Phó Hiệu trưởng Trường Tiểu học Đoàn Thị Điểm. Vâng ạ, xin chào tất cả các quý vị đại biểu, xin chào ngài Peter, chào thầy Thomas, lâu lắm mới gặp thầy, và chào cô Uyên, chào cô Thảo và tất cả các quý vị phụ huynh ạ. Xin chúc các quý vị có một buổi hội thảo thành công và có rất nhiều các thông tin sẽ được cập nhật trong cái buổi ngày hôm nay, và cái buổi hội thảo ngày hôm nay sẽ làm cho quý vị phụ huynh rất là hài lòng. Xin cảm ơn ạ. Dạ vâng, xin cảm ơn ạ. Và đến với ngày hôm nay thì chúng ta còn có du học sinh Nguyễn Anh Thi, hiện đang du học tại trường Trung học phổ thông Manta, Phần Lan. Và đồng hành cùng chương trình, cô Uyên Trần sẽ phụ trách phiên dịch trong tọa đàm. Và đặc biệt xin được nhiệt liệt chào mừng và gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới các quý vị phụ huynh, các quý vị khán giả cả nước đang theo dõi chương trình tọa đàm trực tuyến qua màn ảnh nhỏ. Trong quá trình tọa đàm, nếu có bất cứ thắc mắc nào về chương trình du học, quý vị có thể chia sẻ vào phần bình luận trên video livestream, và tổ chức sẽ tập hợp, phân loại và gửi tới các vị khách mời giải đáp ở phần cuối buổi livestream này. Một lần nữa, xin trân trọng cảm ơn. Thưa quý vị, chương trình du học cấp trung học phổ thông tại Phần Lan đã được triển khai trong suốt 2 năm vừa qua và đã bắt đầu thu hút được sự quan tâm, chú ý của nhiều bậc cha mẹ và các em học sinh, với điểm nhấn nổi bật đó là việc học sinh được miễn hoàn toàn học phí cấp trung học phổ thông và được hưởng thụ những quyền lợi như một công dân Phần Lan. Vì vậy, câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho ngài Peter Westerbacka. Là thành viên sáng lập Finance Future, ngài có thể chia sẻ quan điểm, tầm nhìn và mục tiêu của dự án du học miễn phí cấp trung học phổ thông tại Phần Lan, và dự án này đã được thực hiện ở quốc gia nào và đã đạt được những thành công như thế nào, thưa ông? So, Peter, as a founder of Finance Future, so could you share your perspective, the vision and mission of the Finnish upper secondary study abroad program? Which countries has this program been implemented, and how about the achievement, please? Yes. So we decided to start the Finest Future high school program because we wanted to offer the opportunity for young people everywhere to participate in the fantastic Finnish high schools. Lý do mà chúng tôi muốn mang cái chương trình trung học của Finest Future đến với nhiều hơn, đó là chúng tôi mong muốn mang cái cơ hội học tập này cho những người trẻ trên khắp thế giới được tiếp cận với cái nền giáo dục trung học ở tại Phần Lan. And we actually started in Vietnam and then also in Uzbekistan, but since we have expanded into almost 20 countries where we are now teaching Finnish and preparing young people for high school studies in Finland. Chúng tôi đã bắt đầu cái chương trình này ở tại hai nước là Việt Nam và Uzbekistan, và sau đó thì chúng tôi cũng đã mở rộng cái chương trình này đến khoảng 20 quốc gia khác nhau trên thế giới, nơi mà chúng tôi đã dạy tiếng Phần cho các bạn học sinh này và mang các bạn đến học trung học. And we have seen a very, very big interest everywhere because Finland is known for fantastic education, but also known for being the happiest nation on the planet for 4 years running. And I think that all parents, all of us parents, we all want a happy life for our children. So I think that it's very understandable that the Finest Future High School program has been very, very popular. Chúng tôi đã nhận được rất là nhiều những cái sự quan tâm, thì với một cái lý do như là Phần Lan được biết đến là quốc gia có cái nền giáo dục tốt nhất hàng đầu trên thế giới và cũng là quốc gia hạnh phúc, được đánh giá cao liên tục trong suốt 4 năm liền. Cho nên là và tôi cũng tin là bất kỳ một cái phụ huynh bố mẹ nào cũng mong muốn là mang đến một cuộc sống hạnh phúc cho con mình. Cho nên là cũng khá là dễ hiểu vì sao chương trình của Finest Future được ưa chuộng ở nhiều nơi như vậy. And I think that the most important thing is that the students, the young people have been very, very happy with their life in Finland and their studies in Finland. And they have also been very, very successful. So I think that, for example, all the Vietnamese students participating in the program, they have been performing really, really well in Finnish high school. And many times people are concerned about the language,
But actually, one of the high school history teachers was very surprised that after starting school here in Finland, one of the Vietnamese students wrote better essay answers in the history test than many Finnish students. So I think the language is also very, very easy to learn. But I think, in short, the students have been very, very happy, very, very successful in the Finnish high schools. Và cái điều quan trọng nhất đó là cái học sinh, các bạn quan trọng nhất là những cái bạn học sinh có được một cái cuộc sống hạnh phúc và cũng như là thành công ở tại Phần Lan. Và đến nay thì tất cả các bạn học sinh Việt Nam đã có cái thành tích vô cùng tốt khi mà các bạn sang học các trường trung học ở tại Phần Lan. Và có một cái nỗi băn khoăn đó là ngôn ngữ là một trong những cái rào cản lớn nhất. Tuy nhiên thì một trong những cái giáo viên dạy môn lịch sử ở tại Phần Lan thì cũng rất là bất ngờ với một cái bạn học sinh Việt Nam, khi mà bạn mới học tiếng Phần trong một khoảng thời gian rất ngắn thôi, nhưng mà cái kết quả, cái bài luận tiếng Phần của bạn thậm chí còn tốt hơn cả bạn học sinh bản địa Phần Lan nữa. Cho nên là có thể thấy ngôn ngữ không phải là một cái điều trở ngại quá lớn đối với các bạn, và cái điều quan trọng nhất đó là các bạn đã rất là vui và cũng như là rất là thành công ở tại quốc gia mới. And maybe one thing that I should add, if you look at high school and school in Finland in general, it provides a very healthy balance between school and life. So here in Finland, we really believe that it's important for you as a young person, as a person, to have a good balance between school and life. And I think that here we have fairly short school days, not a lot of homework. So you have time for school and your other interests, sports, culture, other hobbies that you have. And you will still, be able to do a very good job both at school and in your other hobbies. And I think this is a reason why, Finland has been ranked happiest nation on the planet, because we really believe in this healthy balance between school and life, work and life. Và những cái bạn học sinh trung học nói chung thì các bạn có được một cái sự cân bằng rất là lành mạnh giữa cuộc sống và cũng như là cái sự học tập trung học của mình. Bởi vì chúng tôi, những cái người trẻ tại Phần Lan thì chúng tôi rất là quan trọng cái sự cân bằng trong cuộc sống này. Các trường trung học ở tại Phần Lan thì cái thời gian học ở tại trường không có quá ngắn, rất là ngắn và không có quá nhiều bài tập, cho nên là các bạn có thể dành được những cái khoảng thời gian rảnh của mình để thực hiện những cái đam mê, sở thích như là chơi thể thao, tìm hiểu văn hóa và duy trì những cái mối quan tâm của mình. Và trong khi đó thì vẫn duy trì tốt các thành tích học tập của mình. Và tôi nghĩ đó cũng là cái lý do vì sao mà Phần Lan được mệnh danh là một trong những quốc gia hạnh phúc nhất, tại vì chúng tôi giữ được cái sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống. So I really think that as the name implies, the Finest Future high school program can really offer the finest future, and the finest future here in Finland or wherever you might want to be in the future. So I think that we can highly recommend the program. The success has been fantastic. The students are very happy, very successful. And you don't need to take my word for it. You can also ask them, and they will tell you the exact same thing. So once again, really happy to be here, and I think that we have fantastic opportunity ahead of us. Và tôi thì bản thân, và đó là lý do vì sao mà Finest Future muốn mang đến cái chương trình high school này với cái Finest Future, có nghĩa là một tương lai tốt nhất, không chỉ là trong Phần Lan mà là bất kỳ nơi nào trên bất thế giới. Và tôi rất là kiểu như là khuyến khích mọi người tham gia vào trong chương trình này, khi mà kết quả chứng minh là tất cả các bạn học sinh đều rất là hạnh phúc và thành công. Và tôi thì sẽ không tự nói, mà các bạn hoàn toàn có thể tự đến hỏi những cái bạn học sinh, và chắc chắn là các bạn cũng sẽ trả lời tương tự như vậy. Yeah, very good. Thank you, Peter, for your sharing. Xin cảm ơn ngài Peter. Và theo như ngài vừa chia sẻ thì dự án hiện đã và đang được triển khai tại Việt Nam với những cái thành tựu rất là nhất định. Và xin hỏi ngài là tại sao lại chọn Việt Nam và vì sao lại lựa chọn Tân Thời Đại làm đơn vị đại diện chiến lược để triển khai chương trình này? So, why did Finest Future choose Vietnam as well as TTD education system to become the strategic representative to execute this program, Mr. Peter? Yeah, so we have been working together with TTD already for many years
in other areas of education around Fun Academy and early years education. So for us, it was very natural to start collaborating with TTD for the Finest Future High School program as well, as we have been very, very happy with the partnership between us and TTD before. And I think that we've been very happy now also in the Finest Future High School program working with TTD. It's very important for us to have the best possible local partners. And that is again why we decided to work with TTD. Cái lý do rất là đơn giản, tại vì chúng tôi cũng đã có một cái khoảng thời gian làm việc rất là nhiều năm cùng với hệ thống giáo dục Tân Thời Đại trước đây trong những cái dự án khác như là giáo dục bậc mầm non và Fun Academy, và điều đó thì cũng diễn ra rất là tự nhiên khi mà chúng tôi tiếp tục hợp tác tiếp với TTD trong cái chương trình High School này, và chúng tôi cũng đã rất là vui với cái mối quan hệ hợp tác trước đây, và cho đến nay thì chúng tôi vẫn rất là hài lòng với cái mối quan hệ hợp tác này. Và đối với chúng tôi thì cái điều rất là quan trọng đó là chúng tôi phải kết hợp với một cái đối tác ở tại địa phương tốt nhất, cho nên là đó là lý do mà tôi kết hợp cùng với TTD. So I think that we're looking forward to doing a lot more together with TTD, and we expect the Finest Future High School program to grow very fast in Vietnam through our partnership with TTD. So as I said before, I think that we can do fantastic things together, and really look forward to welcoming many, many more Vietnamese young people to come to Finland, enjoy the fantastic education in one of our many fantastic high schools all over Finland. So really looking forward to working together and doing more together. Thank you. Và cùng với nhau thì chúng tôi rất là mong muốn được gọi như là phát triển hơn cái chương trình High School này ở tại Việt Nam thông qua cái mối quan hệ hợp tác cùng với TTD, và mang đến những cái chương trình tuyệt vời đến cho các bạn học sinh ở tại Việt Nam, và để cho các bạn có cơ hội đến tận hưởng cái nền giáo dục tuyệt vời và cũng như là những cái trường đại học tốt nhất ở tại Phần Lan. Cho nên là rất là mong đợi được đón chào các bạn đến học tập ở tại quốc gia này. Thanks, Mr. Peter, with your sharing and your trust and companion with TTD. Xin cảm ơn ngài Peter với những chia sẻ cũng như sự tin tưởng đồng hành của Finest Future đối với Tân Thời Đại. Và trong quá trình tư vấn du học kể từ khi chương trình được triển khai, chúng tôi đã nhận được rất nhiều câu hỏi quan tâm từ các cha mẹ và các em học sinh. Và câu hỏi được đưa ra nhiều nhất đó là điều kiện để học sinh tham gia chương trình du học cấp trung học phổ thông tại Phần Lan là gì? Với câu hỏi này, tôi xin được mời ông Tuomas Tilikainen, CEO và cũng là nhà đồng sáng lập của Finest Future. Hi, Tuomas. Hello. Yeah, so what criteria must be met for a student to participate in this program, please? So first of all, our teachers who are teaching Finnish, they are using the English language as a support language. So we are expecting all of our students who want to join the program to have at least an intermediate to upper intermediate English language level. Usually equivalent to IELTS 5.0. You don't need to have a certificate from IELTS, but around that level is what we would recommend. So that is the first criteria. The second criteria that we also recommend is that you have a GPA, meaning a grade point average from your studies in your local school of more than 7.0 out of 10. So by having a GPA of 7.0 or more, it opens you the doors to apply to many, many different high schools in our program. Đầu tiên thì các giáo viên dạy tiếng phần của chúng tôi thì sẽ sử dụng tiếng Anh là ngôn ngữ giảng dạy, cho nên là chúng tôi trông đợi là những cái bạn học sinh của mình sẽ có cái trình độ tiếng Anh ở bậc trung cấp và cao hơn, và điều đó thì sẽ tương đương với khoảng IELTS 5.0. Các bạn sẽ không cần cái chứng chỉ IELTS, nhưng mà các bạn cần phải chứng minh được cái năng lực tiếng Anh của mình ở ngang cái mức đó. Cái tiêu chí thứ hai đó là GPA, có nghĩa là điểm trung bình học lực của các bạn ở tại cái trường trung học ở tại địa phương.
và cái tiêu chí GPA này cần phải bắt đầu từ 7.0 trở lên và cao hơn. Và với cái GPA 7.0 thì nó sẽ mở ra cho bạn những cái cánh cửa để apply với gần như là hầu hết những cái trường trung học ở tại Phần Lan. And last but not least, the last criteria is, of course, you need time and motivation to learn Finnish. So it's not going to happen overnight. And I know that students have a lot of, homework and they have their own school days. So you have to also be prepared to spend time learning Finnish, whether it's during the days or during the evenings with our teachers, and doing your homework in terms of Finnish. So it requires a lot of motivation and dedication. So that's kind of like a part of the, let's say, soft skill requirement. Thank you. Và cái tiêu chí cuối cùng và cũng như là không kém phần quan trọng đó chính là thời gian và cũng như là động lực của các bạn. Đây sẽ là cái việc học tiếng Phần sẽ không phải là cái việc mà có thể diễn ra được trong đêm, cho nên là các bạn tôi biết là các bạn học sinh sẽ có rất là nhiều những cái chương trình bài giảng ở tại trường và cũng như là những cái bài tập khác nhau, nên là các bạn khi mà tham gia chương trình thì các bạn cần phải bỏ một cái khoảng thời gian nhất định của mình để học tiếng Phần trong ngày và cũng như là làm những cái bài tập tiếng Phần, và điều đó sẽ cần rất là nhiều những cái động lực và cũng như là cái quyết tâm của các bạn. Thank you, Mr. Thomas, about the criteria in detail for each student joining this program. Xin cảm ơn ông Thomas với phần chia sẻ rất chi tiết cụ thể về điều kiện để một bạn học sinh có thể tham gia chương trình. Và với những điều kiện vừa được đưa ra, câu hỏi đặt ra là Tân Thời Đại đóng vai trò như thế nào trong suốt quá trình thực hiện dự án và hỗ trợ cho các cha mẹ, cho các em học sinh? Với câu hỏi này, tôi xin được mời bà Đào Thị Thu Thảo sẽ chia sẻ. Xin trân trọng kính mời. Vâng, xin cảm ơn MC Phương Anh. Xin gửi lời chào tới tất cả các quý cha mẹ và các bạn học sinh. Thì như chúng ta cũng đã vừa được nghe ngài Peter Vestapekka và ngài Thomas chia sẻ về ý nghĩa của dự án cũng như những cái điều kiện để các con có thể tham gia chương trình trung học phổ thông tại Phần Lan. Vậy thì đây là một cái chương trình khá là mới, bởi vì từ trước đến giờ thì Phần Lan thường sẽ là đón các học sinh là đại học, nhưng mà với Finance Future thì ngài Peter cũng đã mang đến một cái cơ hội rất là lớn cho các con học sinh, đấy là các con có thể tham gia học tập tại Phần Lan ngay từ khi còn là học sinh trung học phổ thông. Vậy thì chắc chắn là những cái thông tin chân thực và những cái thông tin đáng tin cậy đến với các cha mẹ và các con học sinh là điều vô cùng quan trọng. Chính vì vậy mà Tân Thời Đại là một trong những cái đơn vị hỗ trợ cho các cha mẹ rất là nhiều trong việc là cung cấp thông tin, giải đáp những cái ý kiến của cha mẹ, chia sẻ cho cha mẹ những cái thông tin tốt nhất về chương trình để cha mẹ có thể cập nhật được những cái thông tin chính xác nhất vào mỗi một năm trong cái kỳ tuyển sinh. Và như các cha mẹ cũng đã biết rằng là Tân Thời Đại thì không chỉ đơn thuần là một trung tâm tư vấn du học, mà chúng tôi là một hệ thống giáo dục với 6 cái lĩnh vực, 6 nội dung mà cô Phương Anh cũng đã chia sẻ ngay từ ban đầu. Chính vì thế mà trong đội ngũ hệ thống giáo dục Tân Thời Đại thì chúng tôi là những nhà giáo. Chính vì thế mà khi đồng hành cùng với cha mẹ và các con thì không chỉ đơn thuần là làm một cái công việc là tư vấn cho các cha mẹ hay là các con lựa chọn ngôi trường và các con có thể sang bên đó là xong việc của mình, mà cái mà chúng tôi quan tâm đề cao hơn đấy chính là việc đồng hành cùng với các con, tận dụng những cái khoảng thời gian mà các con chuẩn bị cho cái hành trình của mình học tại Phần Lan, làm sao mà hỗ trợ được các con tốt nhất để khi các con sang đến Phần Lan rồi thì các con sẽ cảm thấy rằng là mình đủ cái năng lực và sẵn sàng hội nhập với các cộng đồng ở bên Phần Lan. Và nếu như cha mẹ tìm hiểu thì chúng ta sẽ có một cái lộ trình về việc học tập, chuẩn bị cho cái việc học tập tại trung học phổ thông tại Phần Lan. Thì bắt đầu từ việc là tìm hiểu thông tin, thì ngay từ đầu thì tất cả các thầy cô ở Tân Thời Đại sẽ hỗ trợ các cha mẹ trong việc là giải đáp các cái thông tin, chia sẻ những cái thông tin. Và một cái điều rất là tuyệt vời là trong năm 2021 vừa qua thì mặc dù là cả nước chúng ta đều bị đại dịch Covid, thế nhưng với Tân Thời Đại thì đội ngũ tư vấn du học không ngừng làm việc, và chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều những cái buổi chia sẻ Zoom online để cho các cha mẹ và các con học sinh
thông qua những cái buổi chia sẻ đấy tiếp cận được những cái thông tin và các con tham gia vào cái chương trình du học này. Và trong năm vừa rồi thì Tân Thời Đại cũng đã có 33 học sinh các con tham gia vào chương trình và chuẩn bị các con sẽ bay vào tháng 7 năm 2022 tới này. Và đương nhiên khi các con tham gia vào chương trình thì các con sẽ tham gia một cái lộ trình là học tiếng phần và phỏng vấn với Finance Future, thì các đội ngũ của Tân Thời Đại cũng sẽ hỗ trợ các con trong các cái kỳ phỏng vấn như vậy. Và chúng tôi cũng rất là hạnh phúc khi mà tổ chức những cái buổi student meeting trước những cái kỳ phỏng vấn để giúp cho các con hiểu được một cái chương trình phỏng vấn thì các con sẽ chuẩn bị những cái điều kiện về ngôn ngữ cũng như là những cái kiến thức và những cái năng lực thể hiện mình như thế nào để thể hiện với Finance Future rằng mình đủ năng lực và đủ các kiến thức để tham gia vào chương trình du học này. Và đặc biệt hơn nữa, cái mà chúng tôi quan tâm đấy chính là hỗ trợ cho các con những cái kỹ năng sống, những cái kỹ năng mà các con sử dụng để khi các con học ở bất cứ nơi đâu, khi các con sang Phần Lan thì các con vẫn đảm bảo cái sự tự tin và sẵn sàng hội nhập. Vì vậy mà tôi nghĩ rằng là riêng có Tân Thời Đại thì có riêng một cái chương trình gọi là chương trình đào tạo kỹ năng cho các con. Chúng tôi không chỉ đơn thuần là tư vấn về thông tin mà sẽ hỗ trợ một cái kế hoạch cá nhân cho từng bạn một để xem là những cái kỹ năng về kiến thức, kỹ năng về ngôn ngữ và các cái kỹ năng sống của con đang ở mức độ như thế nào, thì chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các con có những cái buổi được đào tạo kỹ năng để cung cấp những cái kiến thức, những cái kỹ năng đó. Và ngoài ra thì Tân Thời Đại cũng tổ chức những cái trại những cái camp nội trú để các con được thể hiện và thể hiện những cái kỹ năng mà mình đã được đào tạo trong những cái buổi như vậy. Thì thông qua năm vừa rồi thực sự là chúng tôi cũng đã có những cái trải nghiệm rất là tuyệt vời với các con học sinh, khi mà toàn bộ trại thì làm bằng online nhưng mà các con đã thể hiện rất là tốt những cái năng lực và những cái kiến thức của mình trong cái phần trại đó. Thì đấy là những cái điều mà Tân Thời Đại đã đồng hành cùng với các con trong suốt cái thời gian vừa qua. Và tôi tin chắc rằng với cái sự nỗ lực của các con cũng như là sự hỗ trợ của cha mẹ và đặc biệt là sự đồng hành của các thầy cô thì các con sẽ có một cái hành trình rất là tốt trước khi các con sang Phần Lan. Vâng, xin cảm ơn bà Đào Thị Thu Thảo với phần chia sẻ về một lộ trình rất rõ ràng với kế hoạch cá nhân cho học sinh. Và kế hoạch cá nhân cho học sinh thì có thể được coi là đặc sản của giáo dục Phần Lan. Cùng những chương trình hỗ trợ kỹ năng cho học sinh mà chỉ có ở Tân Thời Đại thì chắc chắn sẽ tạo nên hành trang vững chắc cho các em trước khi đi du học. Thưa quý vị, một trong những điều kiện để du học cấp trung học phổ thông tại Phần Lan đó là đạt trình độ ngôn ngữ tiếng Phần. Vậy học sinh sẽ học tiếng Phần ở đâu, học trong bao lâu và lộ trình học tiếng như thế nào để học sinh có đủ điều kiện du học? Với câu hỏi này tôi xin được mời ông Tuomas Tilikainen sẽ chia sẻ. Hi Tuomas. Yes. Yes. To the Finnish language course, how long does it take to get the target, and how about the pathway of the language course for each student, please? Okay. So the fastest that you can learn the Finnish language to start high school, and remember, start high school in Finland, not graduate. Those are two different things. So the fastest that you can learn to start high school in Finland is 6 months. And that will take you to a Finnish level that we call the all-star level. So together with the principals of the Finnish high schools, the current principals of our Vietnamese students as well, we have talked about what the Finnish language level needs to be. And we have created this equal to B1.1 level all-star learning. And it takes a minimum 6 months to achieve. Now, we recommend the students to start learning Finnish as soon as possible because in general, before you come to Finland, it is a good idea that you have learned Finnish for, maybe 8 months to 1 year already. All of our current students who are about to come to Finland for next August will have learned Finnish for 1 year before they actually enter Finland. And the way we teach Finnish is very simple. You advance level by level. So you start from newbie, you go to experienced, you go to all-star, and then you apply to a high school in Finland. And once you have been accepted to a high school, you then move on to the master level Finnish class.
which teaches you, about the culture and customs of Finland in addition to high school specific Finnish language. So fastest you can do it is 6 months, but we recommend at least studying for a year. That's our recommendation. Cái lộ trình mà nhanh nhất để mà các bạn có thể đạt được cái trình độ tiếng phần yêu cầu, và tôi xin đạt được cái mức độ để mà có thể bắt đầu apply vào trong các trường, và tôi xin nhấn mạnh là cái trình độ bắt đầu để apply vào các trường chứ không phải là trình độ để có thể tốt nghiệp và hoàn thành tốt cái bài kiểm tra tốt nghiệp tại trường. Và cái thời gian nhanh nhất đó là 6 tháng. Và để cho các bạn đạt đến cái trình độ tên là OnStar, đó là cách mà chúng tôi gọi cái level tiếng phần của mình. Và cùng với cái thảo luận với những cái hiệu trưởng của các trường trung học đối tác của chúng tôi, và chúng tôi đã thảo luận cái mức tiếng phần như thế nào là hợp lý để cho các bạn có thể bắt đầu học cái chương trình trung học phổ thông ở tại Phần Lan. Đó là trình độ tiếng phần tương đương với trình độ tiếng phần B1, là cái trình độ OnStar mà tôi đã vừa nhắc trước đó. Và cái thời gian nhanh nhất để đạt được đó là 6 tháng. Tuy nhiên thì tôi sẽ khuyến khích các bạn học sinh bắt đầu học tiếng phần càng sớm càng tốt. Và tốt nhất là nên học tiếng phần từ 8 tháng đến 1 năm trước khi mà các bạn sang tại Phần Lan. Những cái bạn học sinh hiện tại trong chương trình của chúng tôi mà những bạn mà sẽ nhập học vào tháng 8 năm nay ấy, thì các bạn đã học tiếng phần được 1 năm rồi, xong rồi các bạn mới sang Phần Lan. Và cái việc học tiếng phần thì các bạn sẽ chia ra được chia theo nhiều cấp độ để học. Các bạn sẽ bắt đầu từ cấp độ newbie, sau đó thì sẽ lên cấp độ experience, xong rồi lên cấp độ OnStar. Thì đến cái cấp độ OnStar này á, thì các bạn có thể được phép apply vào trong các trường trung học ở tại Phần Lan. Và sau khi được các hiệu trưởng nhà trường nhận vào trường thì các bạn sẽ học tiếp cái cấp độ Master Level. Thì ở cái cấp độ Master Level á, thì ngoài những cái học tiếng phần chuyên biệt về chương trình trung học ra thì các bạn sẽ được học thêm về văn hóa Phần Lan và những cái cách hội nhập dễ dàng hơn vào trong cái xã hội Phần Lan. Cho nên là cái thời gian nhanh nhất là 6 tháng, nhưng tôi sẽ khuyến khích các bạn là nên học ít nhất là 1 năm trước khi mà sang ở Phần Lan. And we don't have any maximum time. So if you are currently on a grade 8, if you are grade 7 or even grade 6, you can start studying already with us. So the sooner you start, the more time you have to learn Finnish before you come to Finland. So in the end, it's up to you. Và chúng tôi thì không có cái thời gian gọi như là tối đa cho cái việc học tiếng phần này. Đối với những cái bạn nhỏ hơn lớp 6, lớp 7, lớp 8 thì các bạn có thể bắt đầu học tiếng phần cùng với chúng tôi luôn được rồi. Các bạn càng học càng sớm thì các bạn sẽ càng có nhiều cái thời gian để chuẩn bị sẵn sàng cho cái ngôn ngữ của mình hơn. Và cái luận cuối cùng là hoàn toàn tùy thuộc vào các bạn. Thank you. Xin cảm ơn. Thank you, Thomas. Xin cảm ơn ông Thomas. Và mặc dù tiếng Phần là một trong những ngôn ngữ khó, nhưng với lộ trình học tiếng Phần bài bản cùng giáo viên Phần Lan giàu kinh nghiệm, các em học sinh có thể vững tâm tham gia khóa học và đạt được những mục tiêu ngôn ngữ đề ra. Và thưa quý vị, trong khóa du học 2021 vừa qua, bạn Dương Đức Anh là một trong những du học sinh Việt Nam đầu tiên học tại trường cấp 3 Phần Lan. Trước khi Đức Anh đi du học, Tân Thời Đại đã có dịp gặp gỡ và lắng nghe cuộc hành trình du học từ khi tìm hiểu, lựa chọn và quyết định học tiếng Phần Lan của Đức Anh. Xin mời quý vị sẽ cùng khám phá hành trình du học của Dương Đức Anh qua đoạn video sau. Xin mời. Chào các bạn, mình là Dương Đức Anh. Hiện tại mình đang là học sinh lớp 10 tại trường Trung học phổ thông Alpha và sắp tới vào tháng 8 năm 2021 mình sẽ sang Phần Lan để du học. Mình đã được trải nghiệm học tập tại nhiều quốc gia trên thế giới, nhưng mà mình thấy du học Phần Lan là một cơ hội tốt để mình được học tập tại một quốc gia châu Âu. Và vì Phần Lan là quốc gia hạnh phúc nhất trên thế giới và có nền giáo dục tiên tiến. Theo mình thì so với học trong nước, việc du học nước ngoài sẽ giúp mình độc lập và trưởng thành hơn, cũng như là thúc đẩy ngôn ngữ của mình lên. Một người bạn của mình ở hệ thống giáo dục Tân Thời Đại đã giới thiệu cho mình cái chương trình học bổng này. Và mình cũng đã gửi cho con để con nghiên cứu. Sau khi con nghiên cứu thì con có đề xuất với bố mẹ là con muốn thử sức tham gia cái học bổng này. Trước khi sang Phần Lan thì mình cảm thấy hơi lo lắng về chương trình học tập ở bên Phần Lan vì nó sẽ khác so với Việt Nam, nhưng mà vì các cô giáo
giúp đỡ rất là nhiệt tình, nên là mình nghĩ là sau một khoảng thời gian mình sẽ làm tốt và thích nghi. Mình nghĩ là so với tiếng Anh thì tiếng Phần là một ngôn ngữ khá là khó, vì tiếng Anh thì mình được học hàng ngày, nhưng mà nếu mình thực sự dành thời gian và chú tâm vào việc học thì tiếng Phần sẽ là một ngôn ngữ rất thú vị và mình sẽ tiến bộ khá là nhanh. Cô giáo người Phần của bọn mình rất là tận tình giúp đỡ. Khả năng tiếng Phần hiện tại của mình thì mình có thể giao tiếp bằng tiếng Phần này, mình có thể đọc báo bằng tiếng Phần và xem và hiểu những video về tiếng Phần. Mình nghĩ là khi sang Phần Lan học tập và sinh sống trong một môi trường hoàn toàn dùng tiếng Phần thì ngôn ngữ của mình sẽ tiến bộ rất nhanh. Ước mơ của mình là trở thành một doanh nhân và có một doanh nghiệp riêng. Đó là lý do mình chọn trường Salo, vì trường Salo là một trường có thế mạnh về kinh tế và IT. Và Phần Lan là một quốc gia có rất nhiều chính sách hỗ trợ khởi nghiệp. Dự định của mình sau khi học xong cấp 3 tại trường Salo đó chính là mình sẽ lên đại học và tiếp tục học bằng tiếng Phần ở Phần Lan. Hey, mina olen Đức Anh và mina olen Opiskelia Salon Lukiosa Suomessa. Thưa quý vị, hành trình du học của du học sinh Dương Đức Anh chắc chắn không thể thiếu sự đồng hành, hỗ trợ từ cha mẹ. Và ngay tại tọa đàm ngày hôm nay, Tân Thời Đại rất vui khi có sự tham dự của bà Đào Thị Thủy, mẹ của du học sinh Dương Đức Anh. Hiện bà đang là Phó Hiệu trưởng trường tiểu học Đoàn Thị Điểm. Thưa bà Đào Thị Thủy, là một phụ huynh của du học sinh đã lên đường du học vào tháng 7 năm 2021 vừa qua, bà có thể chia sẻ về quá trình mà gia đình đã đồng hành cùng Đức Anh trong việc tìm hiểu thông tin, cách chọn trường và những hỗ trợ từ phía gia đình được không? Xin trân trọng kính mời bà. Vâng, xin cảm ơn cô Phương Anh. Thực ra thì cái gia đình biết được cái thông tin này rất là muộn, vì tôi nhớ là cái lúc đấy là khoảng 28, 29 Tết, cho nên là khi cô Lan cô ấy đưa cho cái đường link về cái chương trình này thì tôi cũng thực ra là rất là bận, cho nên là cũng chuyển cái đường link đấy cho cháu Đức Anh để nghiên cứu. Khi cháu nghiên cứu xong thì cháu cũng ra nói với cả bố mẹ là con thử sức, con muốn thử sức với cả cái chương trình này, và tôi nghĩ là tức là nếu mà con thi được thì mình cũng sẽ tạo điều kiện hết sức. Và chỉ có một cái điều lo lắng của gia đình, đó là khi mà sang đó học bằng cái tiếng Phần thì không biết trong cái thời gian rất là ngắn, tức là tầm khoảng đầu tháng 2 đến cuối tháng 4 đã phải đủ cái trình độ tiếng Phần để mà làm visa này nọ tất cả các thứ, thì không biết là con có tham gia được không. Thì tôi cũng trao đổi với cả các cô ở bên Tân Thời Đại cũng như là các thầy cô ở Finance Future, và các thầy cô cũng nói là sẽ hỗ trợ một cách tối đa các cái chương trình học cũng như là giới thiệu trung tâm thầy cô để các con tham gia. Và trong cái nhóm mà đi cùng với cả Đức Anh ấy thì các bạn cũng giỏi lắm, toàn các bạn học ở trường Trần Đại Nghĩa của Sài Gòn thôi, thì các bạn cũng là các trường chuyên, và con nhà mình thì học trường rất là bình thường. Thế là mình nghĩ là không biết là trong cái thời gian ngắn như thế thì không biết là con có đảm bảo được cái chương trình vừa học tiếng Phần mà vừa học cái chương trình lớp 10 hay không. Thế thì gia đình gần như là họp cả hai bố mẹ cùng con họp với nhau, và bây giờ nếu như mình quyết tâm mình đi thì mình sẽ làm như thế nào. Và cả cái học kỳ 2 của lớp 10 thì chúng tôi gia đình đã làm đơn để mà cho con tạm nghỉ cái chương trình học phổ thông ở Việt Nam để con tập trung vào học tiếng Phần, và thỉnh thoảng giữa những cái lúc học tiếng Phần đấy thì con có thể đến trường để mà tham gia cùng với cả các bạn để cho thoải mái về tinh thần, cũng như là tham gia một số các hoạt động của nhà trường. Còn chủ yếu là tập trung cái thời gian 3-4 tháng đấy để con tập trung vào tiếng Phần. Thế thì rất là may ở bên Finance Future cũng giới thiệu cái trung tâm và cũng cho cái chương trình học tiếng Phần online, và bản thân các thầy cô bên Tân Thời Đại cũng hỗ trợ rất là nhiều. Cho nên từng bước một thì con khi mà thi cái khóa thi giữa kỳ đầu tiên thì con cũng đứng thứ 6 trong 10 bạn, và đến khi mà thi để chuẩn bị làm visa thì con cũng đứng lên thứ 5. Thì chúng tôi cảm thấy là bản thân con cũng rất là cố gắng, và trong quá trình làm hồ sơ thì thực sự là chúng tôi cũng không biết cái gì cả. Thế nhưng mà chủ yếu là bên Finance Future cũng giới thiệu tất cả các cái lộ trình và tư vấn rất là kỹ càng khi mà bất kỳ một câu hỏi nào, bất kỳ một cái băn khoăn nào của chúng tôi, khi chúng tôi gửi những cái câu hỏi, những cái băn khoăn, những cái điều cần phải thông tin cụ thể hơn, thì bên
Tân Thời Đại cũng như là bên Finance Future cũng hỗ trợ rất là nhiều, và có những cái buổi họp chung với tất cả các bạn tham gia, cũng như có cái buổi họp riêng của Finance Future với cả gia đình để tư vấn cho gia đình với tất cả những cái điều về chọn trường, cách tính điểm, cũng như là sang bên kia cuộc sống như thế nào, cần chuẩn bị như thế nào, rồi làm visa, tất cả các thứ thì cần chuẩn bị cái gì gia đình làm được thì gia đình làm, còn cái gì gia đình không làm được thì có thể nhờ bên Finance Future để mà hỗ trợ. Thì thực sự là bản thân tôi cảm thấy, gia đình chúng tôi cảm thấy rất là may mắn và cảm thấy là cũng rất là tự hào về con mình, trong một thời gian rất là ngắn cũng đã đạt được cái chương trình tính phần tối thiểu để mà học cái chương trình phổ thông. Và đến nay thì con cũng đã tham gia được, con chuẩn bị về nghỉ hè thì thường xuyên chúng tôi hỏi con một cái câu đầu tiên là tình hình sức khỏe của con như thế nào, tính phần có theo được không, rồi là cái việc học có theo được không, thì con bảo hiện tại bây giờ con vẫn theo được cùng các bạn, và chúng tôi cảm thấy là khá là yên tâm. Xin cảm ơn tất cả các thầy cô của Finance Future cũng như các thầy cô của hệ thống giáo dục Tân Thời Đại đã hỗ trợ giúp đỡ gia đình chúng tôi, và đặc biệt là cháu Đức Anh đã đồng hành trong cái thời gian vừa rồi để cho cháu tham gia cái chương trình của dự án, cũng như là trong cái quá trình ở bên Phần Lan thì trong cái quá trình ở bên Phần Lan thì đối tác cũng như là các cái thành viên của bên Tân Thời Đại mà làm việc ở bên Phần Lan cũng thường xuyên hỗ trợ giúp đỡ cháu tham gia rất là nhiều. Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ rất chân thực đến từ bà Đào Thị Thủy, một trong những phụ huynh tiên phong và rất tâm huyết trong hành trình du học của các con học sinh. Và tôi cũng xin được gửi lời chúc mừng đến Đức Anh, là chúc em sẽ luôn mạnh khỏe, học tập và đạt được nhiều thành công tại Phần Lan. Thưa quý vị, như đã chia sẻ, tháng 7 năm 2021 vừa qua, nhóm học sinh Việt Nam đầu tiên đã đặt chân tới Phần Lan, bắt đầu hành trình học tập và sinh sống tại đất nước Bắc Âu xinh đẹp. Các em học sinh được tham gia khóa chạy hè và khám phá thành phố, con người Phần Lan. Đến với chương trình ngày hôm nay, tôi xin giới thiệu du học sinh Nguyễn Anh Thi, du học sinh tại trường Trung học phổ thông Manta, Phần Lan, một trong những học sinh khóa đầu tiên năm 2021. Dạ, em xin chào mọi người. Chào anh Thi. Và sau hơn 6 tháng đến với Phần Lan thì em có thể chia sẻ đôi điều về cuộc sống của bản thân và các bạn tại Phần Lan được không? Dạ, lời đầu tiên thì em xin chào tất cả mọi người ở đây. Thì hiện tại thì em đang học ở trường học ở trường Trung học phổ thông ở Manta. Thì ở đây thì thành phố em cũng là một thành phố cũng khá nhỏ thôi. Thì trường của em thì được sắp xếp là em ở trong ký túc xá của trường, nên là ký túc xá cách trường có tầm 2 phút đi bộ thôi, tại vì trường kiểu kế bên luôn, nên là cái việc đi lại của em thì nó khá là dễ dàng. Kiểu một ngày chỉ tốn một buổi sáng chỉ tốn tầm 2 tới 3 phút để đi bộ tới trường thôi. Và ăn thì trường tất cả các trường ở Phần Lan đều có phần ăn trưa miễn phí cho học sinh, nên là em ăn trưa ở trường, còn lại thì bữa tối và bữa sáng thì em sẽ tự chuẩn bị ở nhà. Còn về học tập ở trường thì em thấy là ở Phần Lan cái việc học nó nhẹ hơn ở Việt Nam rất là nhiều, nhất là khi mà so sánh với cái trường của em khi mà em học ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì ở thành phố Hồ Chí Minh em học ở trường Trần Đại Nghĩa, và trường em là trường chuyên nên là nó khá là nặng hơn bình thường so với những trường bình thường. Thì qua đây thì em cảm thấy là cái việc học ở bên này rất là nhẹ nhàng, với cả là họ không có chú tâm quá nhiều vào cái việc điểm số như thế nào, mà họ quan tâm nhiều hơn về cái chất lượng mà học sinh có thể hiểu được bài, nên là em cảm thấy khá là thích với cái cách học như vậy ở bên này. Còn bên cạnh trường lớp thì bây giờ em đã tham gia vào tầm 2 tới 3 hoạt động ngoại khóa khác, là những cái tổ chức khác bên cạnh trường em. Thì ví dụ như là em tham gia vào một cái tổ chức tên là European Youth Parliament, thì nó là một cái giống như là một cái hội đồng học sinh ở châu Âu. Thì em có đi những cái sự kiện của cái tổ chức đó. Bản thân em bây giờ cũng đang thành lập một cái dự án riêng của bản thân mình, và nói chung là những cái khoảng thời gian bên cạnh trường thì em hoặc là làm những công việc riêng của mình, hoặc là em sẽ tham gia vào những cái hoạt động đó, nên là em thấy là nó khá là những cái hoạt động hàng ngày của em bên này khá là thú vị. Cảm ơn anh Thi. Và cô cũng cảm thấy là cuộc sống của du học sinh Việt Nam tại Phần Lan thì rất là thú vị và rất là cuốn hút. Và qua những buổi giao lưu gặp gỡ với các bạn học sinh thì nhiều bạn lo lắng là thời tiết mùa đông ở Phần Lan rất lạnh và kéo dài hơn mùa đông Việt Nam. Vậy thì anh Thi có thể chia sẻ về thời tiết khí hậu tại Phần Lan được không? Dạ, thì
tại vì ở Việt Nam thì em sống ở thành phố Hồ Chí Minh, nên là em cũng không biết được là mùa đông ở Việt Nam nó sẽ như thế nào. Nhưng mà khi mà qua đây thì đúng là lúc đầu thì mình có cảm thấy là hơi bị hơi sốc nhiệt một chút, tại vì cái nhiệt độ thì nó chênh lệch khá là nhiều so với Việt Nam. Nhưng mà chỉ tầm sau 1 tháng thôi thì kiểu em nghĩ là cơ thể của con người thì mình thích nghi rất là dễ dàng, thích nghi rất là nhanh đó, nên là bản thân em cũng cảm thấy là cái nhiệt độ nó bình thường lại. Và mùa đông thì thực ra là mùa đông nó kéo dài, nhưng mà chỉ có tầm 1 tháng, là tầm tháng 12, tháng 1 tầm đó là nó sẽ lạnh nhất và nó sẽ tối nhất. Thì tầm đó là nó lạnh, và tùy tùy vào cái vị trí địa lý của mình ở trên Phần Lan nữa. Ví dụ như là ở Helsinki, ở thủ đô, thì em thấy là nó ấm hơn rất là nhiều. Thậm chí là cái tuyết của nó cũng không có dài hạn nữa, nó chỉ có tuyết 1 ngày 2 ngày, sau đó tuyết nó sẽ tan và nó sẽ tuyết lại. Nhưng mà ví dụ như ở chỗ của em đi thì vì nó ở giữa Phần Lan nên nó sẽ lạnh hơn, và em có tuyết kéo dài thì nó còn tùy vị trí địa lý nữa. Nhưng mà nói chung cái tháng mà gọi là lạnh nhất thì chỉ có tầm tầm 1 tháng giữa tầm 12 đến tháng 1 thôi. Còn sau đó thì cái nhiệt độ nó vừa vừa. Và hiện tại thì tại vì bản thân em cái cơ thể em cũng thích nghi rồi, nên là em cảm thấy là bây giờ em ra đường thì em chỉ cần một cái áo, kiểu áo len, hoặc là một cái áo ấm vậy thôi, xong rồi em đi ra đường thì bình thường. Và hiện tại thì em nghĩ là tầm cuối tháng này nó sẽ bắt đầu chuyển sang mùa xuân. Thì cái này em cũng chưa biết nữa, nhưng mà hiện tại thì vẫn còn tuyết, nhưng mà như mọi người thấy thì nó đã có nắng và nó đã rất là sáng hơn rồi. Vậy là mùa đông ở Phần Lan thì tuy là lạnh nhưng mà không quá kinh khủng như chúng ta tưởng. Và bên cạnh đó thì như cô được biết là còn rất nhiều hoạt động dành cho học sinh vào mùa đông. Và cảm ơn những chia sẻ rất thiết thực của anh Thi. Và tiếng Phần Lan là một trong những ngôn ngữ khó. Vậy thì việc học tiếng Phần có thực sự là khó hay không? Anh Thi có thể chia sẻ về quá trình học tiếng cùng những lời khuyên dành cho các bạn học sinh mà sắp và đang học tiếng Phần được không? Dạ, thì tiếng Phần có một cái đặc điểm là tiếng Phần nó sẽ rất là khó ở cái ban đầu. Nó sẽ là khó nhất ở tầm ban đầu khi mà mình mới học. Nhưng mà dần dần thì nó sẽ dễ hơn, nó sẽ dễ đi theo thời gian rất là nhiều. Và ban đầu thì bắt đầu vào thì mình sẽ học những cái gọi là ngữ pháp cơ bản nhất. Và bằng những cái ngữ pháp đó, tiếng Phần nó sẽ um, nó sẽ biến chuyển một chút khi mà mình càng học lên, nên là nó sẽ càng dễ dần đi. Thì chỉ có em hồi đó lúc mà em học thì chỉ tầm mấy tháng đầu tiên lúc mà mới học mới làm quen thì sẽ cảm thấy là nó sẽ hơi khác với những cái tiếng mà ví dụ như tiếng Anh hoặc tiếng Việt của mình. Thì mình phải thích nghi với nó thôi. Nhưng mà sau đó rồi thì khi mà càng học rồi thì kiểu em cảm thấy là nó rất là dễ. Chỉ có điều là mình sẽ dành thời gian để mình học từ vựng và mình biết từ vựng thôi. Và cái việc học từ vựng nó cũng bản thân em là một người em khá là lười học từ vựng. Em không có chăm để mà ngồi đã học thuộc lòng hay là học đi học lại 1 2 từ gì hết. Nhưng mà nên là em lựa chọn cái việc học từ vựng của mình là mình đọc tài liệu hoặc là mình làm những cái bài tập, và dần dần mình đọc qua cái từ đó nhiều lần thì mình sẽ tự mình ghi nhớ vào. Thì đó là cái cách mà em đã học từ vựng. Em thấy nó rất là dễ dàng và nó không có tốn quá nhiều công sức. Và ví dụ như là thông qua cái việc học ở trường đi, thì khi mà em đọc cái bài đó, đọc đi đọc lại, hoặc là mình phải học qua cái bài đó nhiều lần, và cũng với những cái từ ngữ đó được dùng ở nhiều bài, thì lập tức là nó sẽ đi vào bộ nhớ của em không cần phải gọi là cố gắng học. Thì em nghĩ thấy là bây giờ em hay học tiếng Phần khá là thoải mái. Và nói nhìn chung em thấy mọi người cũng nhìn chung cũng hay nói như vậy, là ngay từ lúc đầu thì có thể là hơi khó khăn một chút, nhưng mà càng về sau thì nó càng dễ. Và bây giờ thì cái việc học tiếng Phần nó sẽ tới một cách tự nhiên mà nó sẽ rất là thoải mái, nên là không có gì kiểu căng thẳng hết. Cảm ơn anh Thi, và những chia sẻ của em thì cô tin chắc là sẽ giúp ích cho các bạn du học sinh của những khóa tiếp theo trong chương trình. Và thay mặt Tân Thời Đại thì cô xin chúc em sẽ học tập tốt và đạt được nhiều thành công tại đất nước Phần Lan. Xin cảm ơn anh Thi đã dành thời gian tham dự chương trình tọa đàm ngày hôm nay. Dạ, em cảm ơn, và em mong là những bạn mà sắp đi vào những cái đợt tới này thì sẽ suy nghĩ và đưa ra cái lựa chọn của mình. Và mà em tin là những bạn đã qua đây rồi thì mặc dù là ban đầu sẽ hơi khó một chút khi mình phải làm quen với môi trường, mình phải học tiếng, nhưng mà rồi thì tới bây giờ bản thân em cảm thấy đó là một cái lựa chọn rất là đúng đắn. Và em đang có một cái cơ hội rất là mới, và những cái người bạn rất là mới, và những cái điều rất là tuyệt ở đây. Nên là
Em chúc các bạn sẽ thành công và mong là sẽ được gặp các bạn ở bên này sớm. Cảm ơn lời gửi gắm của anh Thi dành cho tất cả các bạn du học sinh. Và câu hỏi vừa rồi dành cho du học sinh anh Thi cũng đã khép lại phần giao lưu cùng các khách mời. Hiện tại ban tổ chức chương trình cũng đã nhận được rất nhiều câu hỏi quan tâm đến từ quý cha mẹ và các em học sinh. Và câu hỏi đầu tiên mà tôi nhận được có nội dung như sau. Có những trường trung học phổ thông nào ở Phần Lan mà học sinh sẽ theo học? Học sinh có được chọn trường trung học phổ thông và tỉnh muốn đến ở Phần Lan hay không? Và với câu hỏi này tôi xin được mời ông Thomas Tilikanen sẽ trả lời. Hi Thomas. Hello again. Yes, so we have a question for you. So which upper secondary schools are available for the student to enroll? Are they have the right to choose the schools and cities in Finland by themselves? Long answer, I'll make it very short. So technically the students can apply to any single high school in Finland. But Finest Future, we work with the high schools that are the most likely to accept international students because they have empty slots in their schools. So for example, if you would like to apply to a high school in Helsinki, the capital, you would most likely not get in because the schools are extremely full, and even us Finnish citizens cannot always get in. So we work with the schools that have more capacity in their classrooms, and they have the ability and resources to focus on international students who, we know that they need a little bit of more help when they first start, with the Finnish language in Finland. So you can apply to basically any Finest Future high school. Currently, we have around 20 different high schools, and for 2023, we are expecting to have around 25 to 30 high schools, plus an additional roughly 5 vocational schools. Như về cơ bản thì các bạn học sinh có thể được apply vào bất kỳ một cái trường trung học nào ở tại Phần Lan. Tuy nhiên thì với Finest Future thì chúng tôi sẽ chủ yếu làm việc với những cái trường trung học mà có khả năng và cũng như là có những cái slot chỗ trống dành cho những cái bạn học sinh quốc tế vào trường của mình. Ví dụ như nếu như mà học sinh muốn apply vào một trường trung học ở thủ đô Helsinki chẳng hạn, thì phần lớn khả năng là các bạn sẽ không được nhận vào trường, tại vì bản thân trường ở khu vực ở tại Helsinki thì nó đã quá đông đúc, và những cái học sinh bản địa người Phần Lan thì cũng không được nhận vào trong trường trung học này nữa. Cho nên là chủ yếu là các bạn sẽ apply vào những cái trường mà có thêm nhiều cái chỗ trống trong trường của mình, có thêm nhiều cái cơ sở vật chất, lớp học và cũng như là nhân lực để hỗ trợ cho những cái bạn học sinh quốc tế. Bởi vì như mọi người cũng biết là những cái bạn học sinh quốc tế thì vì cái rào cản ban đầu về ngôn ngữ, cho nên là sẽ cần rất là nhiều những cái sự hỗ trợ đặc biệt từ phía giáo viên. Và hiện tại thì chúng tôi có khoảng 18 trường trung học đối tác ở tại Phần Lan, và vào năm 2023 thì dự kiến cái số lượng này sẽ tăng lên đến khoảng 25 đến 30 trường trung học, và cộng thêm là 25 trường trung học đào tạo nghề nữa. Thank you, Thomas. So one more question for you. What about learning process in Finland for students at grade 10 or 11 in Vietnam? Will they re-enroll grade 10 or 11 in Finland? Và có một câu hỏi nữa dành cho ông Thomas, đó là nếu học sinh đang học lớp 10, 11 thì sang Phần Lan lộ trình học sẽ như thế nào và có phải học lại lớp 10, 11 ở Phần Lan hay không? Please. Yeah. So I think maybe T could also answer this question, since I believe she was in grade 10 before coming to Finland. But in general, the Finnish high school works with credit system. So you earn credits, much like in universities, for example, in Vietnam. So we don't necessarily think of high school as grade 10, grade 11, grade 12. We think of them as credits. So every course gives you credits. Now, if you are very advanced in mathematics, for example, in Vietnam, I know that some schools and some principals are very likely to give you some credits already based on your previous studies that you have done in Vietnam, but it doesn't advance you for a full grade or 2 grades. So you will have to do some, courses again.
and everyone in Finland starts from, grade 1 of high school. So you study together with your classmates, but you might just graduate a little bit faster because you might get some credits handed to you based on your previous academic performance done in Vietnam. But it's always case by case. It's not a guarantee. So you would have to talk to the principal and then explain why you already know this stuff and why you are already so good you don't need to learn again. Cách mà trường trung học ở tại Phần Lan vận hành đó là sẽ dựa trên cái số lượng tín chỉ, giống như là cái cách vận hành trường đại học ở tại Việt Nam. Ở tại Phần Lan thì chúng tôi không có suy nghĩ là phải phân chia theo từng nhóm lớp, mà chúng tôi suy nghĩ là dựa vào cái số lượng tín chỉ. Thì các bạn hoàn thành những cái khóa học thì các bạn sẽ được cái số lượng tín chỉ nhất định, và các bạn phải hoàn thành tất cả cái số lượng tín chỉ đó để tốt nghiệp trung học ở tại Phần Lan. Cho nên là đối với những cái bạn học sinh mà đã có nền tảng học trước đây ở tại bậc trung học ở tại Việt Nam rồi ấy, thì nếu như bạn đã rất là giỏi ở cái bộ môn toán chẳng hạn, thì một số trường trung học thì người ta sẽ cho bạn những cái tín chỉ cho cái việc cho cái bộ môn toán mà bạn đã có cái thời gian học trước đây. Nhưng mà tất nhiên là sẽ không có phải là hoàn thành nguyên cả cái lớp đó, mà các bạn và sẽ có một vài cái môn học khác mà bạn cần phải tiếp tục học ở tại Phần Lan. Cho nên nhìn chung á, thì đa số là các bạn khi mà sang Phần Lan thì đều sẽ bắt đầu ở cái bậc đầu tiên ở tại chương trình trung học là bậc lớp 10, nhưng mà có thể là các bạn sẽ tốt nghiệp nhanh hơn bằng cách là một số cái môn mà sẽ được cấp tín chỉ nếu như mà trước đây là bạn sẽ đã học trước cái môn đó ở tại Việt Nam rồi. Tuy nhiên cái này thì sẽ không được đảm bảo và sẽ tùy vào từng trường hợp. Cho nên là các bạn sẽ cần nói chuyện trực tiếp với hiệu trưởng của mình và giải thích và chứng minh vì sao là bạn sẽ không cần học lại những cái môn này nữa, để cho nhà trường đồng ý cho bạn qua những cái môn này. Thank you, Mr. Thomas. Xin cảm ơn ông Thomas. Và câu hỏi tiếp theo mà ban tổ chức nhận được, tôi xin được dành cho bà Đào Thị Thu Thảo. Câu hỏi như sau: bà có thể cho biết điều kiện sinh hoạt, ăn ở của học sinh du học trung học phổ thông tại Phần Lan, nếu gặp khó khăn trong cuộc sống thì học sinh sẽ được hỗ trợ như thế nào? Xin mời bà. Chắc là vừa nãy chúng ta đã nghe em Thi chia sẻ về cuộc sống của một du học sinh ở trên Phần Lan. Ở Phần Lan thì chắc chắn là các cha mẹ cũng đã hình dung ra được một phần nào rồi đó, đúng không ạ? Và đương nhiên rồi, thì đến với một đất nước gọi là có nền kinh tế phát triển số 1 trên thế giới là Phần Lan, thuộc gọi là những top những đất nước mà phát triển nhất trên thế giới, thì chắc chắn rằng là cái điều kiện sinh hoạt của các con du học sinh sẽ tốt hơn rất là nhiều so với các cái điều kiện học tập ở bên Việt Nam. Và trong cái đợt vừa rồi thì Finance Future cùng với đại diện ở bên Tân Thời Đại thì cũng đã có những cái buổi đến các cái trường liên kết với Finance Future để khảo sát các cái khu vực ở của các con. Thì chúng tôi cũng đã có những cái video, có những cái hình ảnh để và gặp gỡ những cái bạn du học sinh ở các cái khu vực ký túc xá và các khu vực ở đấy. Thì thực sự là cái điều kiện ăn ở của các con thì cũng rất là tiện nghi. Mặc dù có những trường thì nó nhỏ thôi, nhưng mà cái điều kiện ăn ở sẽ là công bằng, và tất cả các cái thiết bị hiện đại của các con thì đều được đáp ứng một cách đầy đủ. Chính vì thế mà riêng về điều kiện ăn ở thì chắc chắn không phải là một điều để chúng ta lo lắng cho các con của chúng ta khi các con đi du học rồi. Thế còn như chúng ta đã biết thì Phần Lan rất về giáo dục thì điều đặc biệt nhất đấy chính là giáo dục Phần Lan phát triển bởi vì có một sự quan tâm đến cá nhân học sinh. Bởi vì là số lượng học sinh ở Phần Lan thì rất là ít, chính vì thế mà giáo viên họ có điều kiện để quan tâm tới cá nhân từng học sinh một. Chính vì thế mà các cái học sinh của chúng ta sẽ được quan tâm và được dành thời gian nhiều hơn so với việc là các con ở trong một cái lớp đông như ở Việt Nam. Và thứ hai nữa là ở trong mỗi một trường của Phần Lan thì luôn luôn có cái phòng gọi là công tác học sinh. Thì cái việc công tác học sinh này sẽ giúp các con là định hướng về cái việc học tập của mình, và đặc biệt là những cái bạn học sinh nào mà có những cái khó khăn trong vấn đề học tập, hay là các bạn có mong muốn phát triển thêm về những cái năng lực của mình, thì các thầy cô ở phòng định hướng học sinh cũng sẽ hỗ trợ các con rất là nhiệt tình. Và đặc biệt là ở trong mỗi một cái khu ký túc xá mà nhà trường họ chỉ định cho các con ở thì sẽ có một người giám hộ.
thì cái người giám hộ này sẽ hỗ trợ các con trong bất cứ một cái tình huống khẩn cấp hoặc là tình huống nào mà các con cần cái sự hỗ trợ và cần cái sự giúp đỡ từ phía người giám hộ. Thế chính vì thế mà trong suốt cái quá trình ở Phần Lan thì Phần Lan cũng là một đất nước rất là an toàn, và cái việc hỗ trợ cá nhân đối với các con là một trong những cái điểm mạnh của các cái trường trường Phần Lan. Vì vậy mà tôi nghĩ rằng là đây có thể là những cái minh chứng để giúp cho cha mẹ và các con yên tâm rằng là các con của chúng ta sẽ được học trong một cái môi trường có một cái nền giáo dục rất là tuyệt vời, và con thực sự là được quan tâm và được phát triển hết những cái năng lực của mình. Vâng, xin cảm ơn bà Đào Thị Thu Thảo về những chia sẻ rất chi tiết và thiết thực, và cho thấy là các trường học Phần Lan và nền giáo dục Phần Lan thực sự đề cao tính cá nhân và tôn trọng cũng như là hỗ trợ người học. Và câu hỏi tiếp theo mà tôi nhận được đó chính là học sinh học xong trung học phổ thông tại Phần Lan thì sẽ trải qua kỳ thi như thế nào để học tiếp đại học tại Phần Lan, và học sinh có được miễn học phí ở đại học hay không? Nếu học sinh thi trượt đại học thì có phải về nước hay được ở lại ôn thi tiếp năm sau? Với câu hỏi này tôi xin được tiếp tục mời ông Thomas Tilikainen sẽ giải đáp cho quý phụ huynh. Hi Thomas. Hey. Yes. So how about the university examination when the students graduate from the Finnish upper secondary schools? Are the university fees covered or not? If the students failed in university examination, will they come back to Vietnam or be allowed to stay in Finland and keep studying for the exam next year? Please. Very good question, a very easy answer. University is 100% free. It doesn't cost you anything as long as you study in university in Finnish or Swedish languages, which are our official languages. So because you went to a Finnish high school and graduated in Finnish, it probably means that you go to a Finnish university and continue studying in Finnish. So it's free, 100% free. You can translate that first. Câu trả lời thì vô cùng đơn giản. Bậc học trung học, bậc học đại học ở tại Phần Lan là hoàn toàn miễn phí học phí 100% nếu như bạn học bằng ngôn ngữ tiếng Phần hoặc là ngôn ngữ tiếng Thụy Điển, là hai ngôn ngữ quốc gia của chúng tôi. Thì những cái bạn học sinh tham gia vào chương trình trung học học bằng chương trình tiếng Phần thì gần như là nghiễm nhiên là các bạn sẽ tham gia vào chương trình đại học và học bằng ngôn ngữ tiếng Phần luôn, và chắc chắn là sẽ được hoàn toàn miễn phí 100%. And in case you happen to fail your first try to getting into a university, of course you can stay in Finland. So you can, for example, find a part-time job and then wait for 1 year to apply again if it's an academic university, or then wait until next semester to apply again if it's University of Applied Sciences. So there are different intake methods for different universities. So definitely nobody wants you to leave. We hope that you stay in Finland and you can stay in Finland. So there's no restriction on that. Và nếu như mà trường hợp mà khi mà các bạn thi vào đại học lần đầu tiên mà bị rớt á, thì các bạn cũng có thể tiếp tục ở lại Phần Lan bằng cách là xin một cái công việc part time nào đó và đợi thêm 1 năm nữa nếu như mà bạn muốn apply vào trường trung học ở trường đại học, trường đại học theo hướng học thuật ấy, còn hoặc là đợi theo cái kỳ học tiếp theo để mà apply vào những cái trường đại học khoa học và ứng dụng. Cho nên là cái việc mà đi về nước thì sẽ không có ai muốn cả, và tôi hy vọng là bạn sẽ tiếp tục ở lại Phần Lan và chắc chắn là bạn có thể ở lại được ở tại Phần Lan. Thank you, Thomas. And another question for you. Through 1 year implementation of the program in Vietnam, so could you have any evaluation about the Vietnamese students' quality? Vâng, và một câu hỏi nữa dành cho ông Thomas, đó là sau 1 năm triển khai chương trình tại Việt Nam thì ông Thomas đánh giá như thế nào về chất lượng học sinh Việt Nam? Please. Yeah. So personally, I've now been working with more than, I would say, around 200 students already. And I think I've personally interviewed more than 500 students already for our program. And I have to say, you know, we are working in 15 different countries currently around the world. And Vietnam has always been extremely gifted when it comes to academics.
So I see that the Vietnamese students are extremely hardworking, and they have the attitude of never giving up. And I think that, you know, I really love how Vietnamese students tackle the Finnish language. You know, they come to classes and they do their best in learning Finnish. And, you know, I just hope that we would be able to give this chance to more and more students around entire Vietnam, because I know there are so many good and gifted students out there who deserve the chance to, you know, experience the world's best education in Finland. So I have to say that I've been very proud of the Vietnamese students, and next year we will have around 100 students from Vietnam starting in high schools in Finland. So I hope that in the future, you know, we see thousands of students from Vietnam, and I know everyone can do it, and there's no reason why you couldn't learn Finnish, why you couldn't go to Finland. So yeah, just go for it. And from my part, you know, I have to say I love Vietnam. I love being here. So looking forward to seeing many more of Vietnamese students in Finland. Tôi đã làm việc với hơn 200 các bạn học sinh và đã phỏng vấn hơn 500 các bạn học sinh cho đến thời điểm này. Và tôi cũng đã làm việc và chương trình của chúng tôi cũng đã có mặt trên khắp 15 quốc gia khác nhau. Và tôi có thể nói là Việt Nam luôn là những các bạn học sinh Việt Nam luôn là những cái bạn cực kỳ tài năng khi mà nói về vấn đề học tập, và cũng như là các bạn cực kỳ là chăm chỉ và có cái thái độ vô cùng tốt khi mà học ngôn ngữ, và cái thái độ mà không bao giờ từ bỏ và bỏ cuộc. Và tôi có thể nói là tôi mong muốn là mang đến cái cơ hội học tập này cho với nhiều và nhiều hơn nữa những cái bạn học sinh ở tại Việt Nam. Và tôi biết là sẽ có ở những cái tỉnh thành khác ở ngoài những cái khu vực lớn thì sẽ có rất là nhiều những cái học sinh tài năng nữa, và các bạn xứng đáng có được cái cơ hội học tập này. Và tôi rất là tự hào đối với những cái bạn học sinh Việt Nam đang có tại chương trình của chúng tôi. Tháng 8 tới đây thì sẽ có hơn 100 bạn sẽ bắt đầu học cái chương trình trung học ở tại Phần Lan, và trong tương lai thì tôi mong muốn là đưa hàng ngàn học sinh Việt Nam đến đối với đất nước này. Và tôi nghĩ là sẽ không có cái lý do gì mà bạn không có thể sang được Phần Lan, và không có lý do gì mà bạn không thể học được ngôn ngữ tiếng Phần. Extra wonderful sharing, Mr. Thomas. Xin cảm ơn ông Thomas. Và tôi cũng đang tiếp tục nhận được câu hỏi từ các bậc cha mẹ, đó là Phần Lan có cho du học sinh định cư sau tốt nghiệp không ạ? So, are students able to settle in Finland after graduation? Please. Oh yeah, of course. I think that's the goal of Finland as well. So we are making as a nation more and more advances in helping international students settle in Finland, you know, find careers, get employed, and nowadays it's becoming quite easy actually. In the past, the difficult part has been that, you know, usually when an international student comes to Finland, they don't speak Finnish, they only speak English. But now through the Finest Future program, our students, they speak fluent, native-like Finnish. So finding jobs, part-time jobs, and full-time careers after graduation is not even a challenge. So definitely that's what we want. That's why we do this. It's to provide the happiest life, not just the best education. Tất nhiên là các bạn có thể được ở lại Phần Lan sau khi mà tốt nghiệp, và đó cũng là cái gọi như là cái mục tiêu đích đến của nước Phần Lan. Đối với quốc gia của chúng tôi thì chúng tôi muốn được hỗ trợ những cái học sinh quốc tế và thu hút thêm nhiều những cái nhân lực tài năng đến cái đất nước của mình, và tìm được cái sự nghiệp, cái công việc yêu thích của mình, và được nhận vào những cái công ty hàng đầu trên thế giới. Trong quá khứ thì những cái vấn đề mà các bạn học sinh quốc tế khi mà đến học ở tại Phần Lan đó là các bạn không biết nói tiếng Phần và các bạn chỉ có thể nói được tiếng Anh và thôi. Cho nên là cũng sẽ khó khăn hơn cho các bạn học sinh này khi mà các bạn muốn tìm kiếm công việc tại quốc gia. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại, đối với những các bạn học sinh thông qua cái chương trình trung học, các bạn sẽ nói được sau khi tốt nghiệp thì các bạn sẽ nói được tiếng Phần một cách thành thạo như là một người bản địa. Cho nên là sẽ rất là dễ dàng cho các bạn tìm được những cái công việc toàn thời gian, full time, part time ở tại Phần Lan. Và đó chính là cái điều mà chúng tôi muốn
đó là cung cấp một cái cuộc sống hạnh phúc, không chỉ là cái nền giáo dục tốt mà là một cái cuộc sống hạnh phúc và thành công cho các bạn nữa. Thank you. Và có một câu hỏi tiếp theo dành cho, và tôi cũng nghĩ là câu hỏi này thì có thể là dành cho ông Thomas. Đó là bố mẹ em muốn sang cùng em thời gian đầu để hỗ trợ em làm quen với cuộc sống thì có được không ạ? So that's a question from a student. My parents want to come with me to Finland for a couple of months to support me at the beginning of starting abroad time. So is it possible or not? Yeah, it is possible. And I think even for next fall, there are many parents coming with their children. You can apply for a tourist visa. It's valid for 90 days. So for at least for 3 months, your parents can come with you when you first start in Finland. That's not a problem. And if they want to stay longer, then you can apply for a longer term visa. But, tourist visa is extremely easy get. So yeah, first 90 days, 3 months, very easy. Welcome. Điều đó là hoàn toàn có thể cấp bố mẹ, và tôi cũng tin là mùa thu tới đây thì cũng sẽ có rất là nhiều cái phụ huynh apply để mà sang cùng với con thời gian đầu. Và việc mà các bố mẹ có thể làm là bố mẹ có thể apply cái visa dành cho khách du lịch, và cái visa này thì đối với visa này thì bố mẹ có thể ở lại ở Phần Lan lên đến 90 ngày 3 tháng để mà sang cùng với con. Và nếu như mà muốn ở lại lâu hơn thì bố mẹ có thể gia hạn cái visa hoặc là apply visa dài hạn hơn. Cho nên là và cũng như là cái visa tourist dành cho khách du lịch này thì ở đến 90 ngày cũng rất là dễ để có, cho nên là cũng rất là chào mừng các bố mẹ. Thanks Thomas. Và vậy là cơ hội mở ra không chỉ cho các em học sinh mà các bậc cha mẹ cũng có cơ hội đến với đất nước Phần Lan cùng các con. Và thưa quý vị, vì thời lượng chương trình không cho phép nên câu hỏi vừa rồi cũng đã khép lại tọa đàm Du học Phần Lan, ước mơ trong tầm tay của hệ thống giáo dục tân thời đại ngày hôm nay. Và để không bỏ lỡ cơ hội du học tại đất nước hạnh phúc với nền giáo dục ưu việt vô cùng đặc biệt này, quý cha mẹ và các em học sinh hãy tiếp tục đặt câu hỏi, đăng ký tìm hiểu thông tin tại website duhocphonlan.tanthoidai.edu.vn, hotline 085 820 5599. Ban tổ chức xin trân trọng cảm ơn sự tham dự của các vị khách mời tại Phần Lan và Việt Nam trong tọa đàm. Xin gửi lời cảm ơn tới các quý vị khán giả, các bậc cha mẹ và các em học sinh đã dành thời gian theo dõi chương trình. Xin kính chúc quý vị một buổi tối cuối tuần thật ý nghĩa và nhiều niềm vui. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những tọa đàm tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các cha mẹ. Thank you Thomas, thank you Ms. Thủy, thank you Uyên. Chào mọi người. Chào Thomas, chào Uyên. Thank you. Have a good night everyone. Have a good night. Thứ hai trong số các nước có chỉ số sẵn sàng kết nối toàn cầu. Đứng thứ hai trong số các nước tôn trọng quyền bình đẳng của trẻ em. Tất cả nhờ vào một bí mật: giáo dục. Tại Phần Lan, nơi đây coi trọng giáo dục sớm và đặc biệt là phương pháp fun learning, tinh thần học tập vui vẻ. Giáo dục sớm luôn được coi là một phần quan trọng trong chặng đường phát triển và học tập của trẻ sau này, tạo nền tảng tri thức, cảm xúc và kỹ năng xã hội để trẻ tự tin, chủ động phát triển năng lực bản thân trong suốt cuộc đời theo cách mà trẻ thích để thành công, hạnh phúc. Giáo dục sớm sẽ là cơ hội để chuẩn bị cho mỗi đứa trẻ vững chắc kiến thức, thành thạo kỹ năng, vui vẻ học tập, tự tin hợp tác. Với phương pháp học tập fun learning, tinh thần học tập vui vẻ, trẻ luôn được nuôi dưỡng cảm hứng học tập tích cực, tạo tiền đề giúp trẻ hào hứng mở ra chân trời kiến thức, chủ động học tập và khám phá, bao gồm các hoạt động như ứng dụng kỹ thuật số tiên tiến trong việc kết nối người học, phương pháp dạy và học tích hợp. Trẻ được học công nghệ bên cạnh đọc, viết và số học, giúp trẻ vươn xa khỏi lớp học, bước chân vào thế giới. Bên cạnh những ưu điểm trên, Phần Lan có hệ thống giáo viên năng lực và tận tụy. Chỉ những người đủ khả năng mới được chọn để đào tạo. 100% giáo viên có bằng thạc sĩ, được trao quyền quyết định sẽ làm gì để tốt nhất cho công việc của mình. Một mô hình giáo dục linh hoạt, nơi người học luôn luôn có cơ hội học cao lên sau khi kết thúc một bậc học. Học không phải cho nhà trường, hãy học cho cuộc đời bạn. Giáo dục tân thời đại tự hào là đơn vị đầu tiên đưa giáo dục Phần Lan, một trong những nền tảng giáo dục tốt nhất thế giới, về giáo dục mầm non và tiểu học tại Việt Nam.